Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Phan Thiết Phố. Như các bạn đã biết thì gần đây mình đã làm một số món ăn vặt ở Phan Thiết và được một số cái nhận xét rất là tích cực. Thì đầu tiên là mình xin cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình. Và bên cạnh đó thì mình cũng nhận được một số cái yêu cầu là anh ơi anh làm một số món về ăn trưa và ăn tối ở Phan Thiết đi. Em đến đây du lịch, thời tiết Phan Thiết thì khá là nắng, mà buổi trưa thì em sẽ mất rất nhiều thời gian để em đi kiếm những quán ăn trưa để làm theo những cái yêu cầu đó của các bạn. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một món ăn và có thể các bạn ăn vào buổi trưa hoặc là chiều tối. Thì hôm nay mình giới thiệu cho các bạn món bún xào. Đây là quán bún xào Phượng. Cái quán bún xào này thì nó nằm gần chợ Phan Thiết và đây là một cái quán cũng khá là nổi tiếng ở Phan Thiết. Các bạn có thể đến đây ăn trưa hoặc là ăn tối. Quán thì mở cửa từ lúc 1 giờ trưa cho tới 9 giờ rưỡi tối. Quán này thì mở vào tầm trưa nhưng mà cũng khá là đông khách. Thì cô Phượng nói là quán này đã mở được 15 năm rồi. Thì cũng nhiều người biết đến, cũng như là khách du lịch ở Sài Gòn ra đây ăn rất là nhiều. Thì nếu các bạn mà có dịp đến Phan Thiết mà các bạn đi chợ Phan Thiết thì các bạn có thể ghé qua quán bún xào này để các bạn thưởng thức. Quán bún xào Phượng này thì khá là dễ tìm. Các bạn cứ đi trên con đường chợ Hưng Đạo, gần chợ lớn. Thì ở gần ngay dưới đây là cái nhà thờ. Các bạn đi từ hướng nhà thờ Lạc Đạo lên thì nó nằm trên con đường Trần Hưng Đạo luôn. Quán bún bò này thì nhìn khá là đơn sơ nhưng mà quán này đã mở được 15 năm rồi các bạn ạ. Nếu như các bạn ở Phan Thiết lâu năm thì mình nghĩ là các bạn cũng biết đến quán này. Đây là các nguyên liệu để làm món bún bò xào này. Thì ở đây thì mình sẽ có thấy một cái tô ớt. Đây là ớt xay nhuyễn. Bên này là đậu phộng. Bên này là đồ chua. Bún bò thì nguyên liệu chính vẫn là bún. Và bên đây là nồi nước thịt. Bên kia thì có ít dâu rá và ít rau thơm. Xong rồi á, bún xong rồi bắt đầu là mình bỏ giá lên. Dạ. Bún xong rồi mình bỏ giá lên trên tô này. Đó. Bỏ giá lên tô này, múc thịt bỏ lên luôn này. Dạ. Đó. Rồi xong rồi mình bắt đầu là mình bỏ đồ chua lên. Rồi bỏ đồ chua. Dạ. Rồi bỏ đậu phộng lên. Đó. Rồi mình múc ớt mình bỏ lên này. Dạ. Đó. Rồi xong giờ bắt đầu là mình bỏ túp mỡ lên này. Đó, là xong rồi bắt đầu là mình chan nước lên. Đó. Cái này thường em thấy là người ta hay ăn với cái nem á, ở mình có cái nem. Có nem nha, có nem luôn. Để chan em đưa vô luôn rồi, cắt nem luôn. Làm cắt nem cho nem này. Đó, nem chua này. Nem này là nem đặc trưng của Phan Thiết hay là nem Nha Trang đây chị? Nem Nha Trang hả chị? Rồi. Đó, giờ bắt đầu mình mới bỏ rau sống vô. Dạ. Rồi mình trộn lên mình ăn. Đó là như vậy nè. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái món bún xào này. Thì đây là các nguyên liệu chính ở trong cái tô bún xào. Thì các bạn thấy là đây là một phần rau xanh. Bên này là nem. Bên đây là đồ chua. Bên đây là tóp mỡ. Bên đây là thịt xào. Và dưới cùng là lớp bún. Trên lớp bún thì có một lớp giá trụng qua cái nước xào này. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử cái món này nha các bạn. Để các bạn thưởng thức được đủ cái vị của món bún xào thì các bạn nên trộn tất cả lại để cho nó trộn lẫn vào nhau thì các bạn ăn nó sẽ ngon hơn. Lúc đó cái nước bún xào nó sẽ thấm vào phần bún và ăn kèm với rau. Đây là miếng nem. Mình sẽ ăn chung với bún và thịt.
Ở đây thì cái nước của bún xào á, nó rất là vừa phải. Các bạn ăn thì sẽ không bị quá chua. Ở quán bún Phượng này thì cái đồ chua không làm quá gắt, các bạn ăn vô thì nó vẫn có vị ngọt và dịu. Ở cái món này thì ăn kèm với tóp mỡ nên có đồ chua vào nó sẽ giảm cái vị béo của mỡ xuống, các bạn ăn nó sẽ ngon hơn. Mình thử một miếng rau sống kèm với lại thịt. Ôi chà. Món bún ở đây rất là vừa, các bạn ăn nó cũng không quá chua. Thường thì các bạn muốn biết là bún xào á, thường thì người ta sẽ có một chút giấm để tăng cái vị chua lên, nhưng mà ở quán này thì các bạn sẽ không thấy cái vị gắt của giấm. Vị nước sốt của thịt này với lại bún nó quyện vào nhau, các bạn ăn rất là vừa phải. Cái thịt thì mềm. Ốc bằm đây em. Mình vừa mới thưởng thức xong cái món bún xào ở quán bún xào Phượng ở địa chỉ 474 Trần Hưng Đạo. Nếu như các bạn mà có dịp đi qua chợ lớn thì các bạn đi trên đường Trần Hưng Đạo, các bạn sẽ gặp cái quán bún xào này. Quán bún xào này thì mở cửa vào lúc 1:30 trưa và đóng cửa lúc 10 giờ tối. Nên đây sẽ là một cái sự lựa chọn cho các bạn có thể đến ăn trưa và ăn tối ở Phan Thiết. Nếu như các bạn mà muốn mình giới thiệu các bạn món ăn nào nữa ở Phan Thiết thì các bạn có thể comment xuống phía dưới. Bây giờ thì mình xin dừng cái clip tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các món ăn tiếp theo.